Xin chào quý anh chị và các bạn. Thì hôm nay em đến có mặt ở đây để giới thiệu với anh chị và các bạn cập nhật những cái tiến độ và hình ảnh mới nhất về dự án Alluvia City của chủ đầu tư Xuân Cầu trong những ngày cuối tháng 12 năm 2025. Thì như anh chị có thể thấy ở đây thì phía bên tay phải của em đây là các cái dãy liền kề 1 hiện tại đã được xây dựng lên đến tầng 4 và có thể là kịp cất nóc trong tháng 1 năm 2026 và bàn giao cho khách hàng đúng thời hạn. Và phía bên tay phải của em như các anh chị có thể nhìn thấy thì đó là văn phòng bán hàng của dự án. Thì các đội thi công đang rất là gấp rút hoàn thiện để có thể kịp khai trương, mời khách hàng qua trải nghiệm, tham quan và cũng như là ký kết hợp đồng tại đây sau đợt nghỉ lễ này. Và bây giờ thì em xin mời các anh chị cùng các bạn cùng em tham quan toàn bộ các cái tiến độ chi tiết của tổng thể dự án ở phân khu 50 ha, phân khu onsen của Alluvia City Xuân Cầu ạ.